Chào buổi sáng. Xin chào buổi sáng. Chúng tôi rất vui được đón tất cả các bạn và chào mừng đến với hội nghị tim thai của ISWOP. Tôi là Fatima Crispy, đến từ Barcelona, đồng chủ trì khóa học cùng tôi là Simon Miger đến từ Australia. Chào mừng tất cả các bạn đến Seville. Trước hết, chúng tôi sẽ giới thiệu rất ngắn gọn và nhắc một vài thông tin tổ chức. Về chương trình, chúng ta có một lịch làm việc rất đầy đủ. Phiên đầu tiên sẽ xây dựng một cách tiếp cận đơn giản hóa đối với tim thai, kèm một số mẹo thực hành và nội dung về di truyền. Sau đó, chúng ta sẽ lần lượt đi qua các bệnh tim bẩm sinh chính cùng các giảng viên, luôn dựa trên ca lâm sàng, các mẹo thực hành, tư vấn và cách quản lý những bất thường bẩm sinh này. And just be always following clinical cases, practical tips, and then also a little bit of counseling on how we should manage these congenital anomalies. Ở phiên cuối ngày mai, chúng ta sẽ bàn thêm về chức năng tim, não trong bệnh tim bẩm sinh và cách tư vấn cho các thai kỳ này. Xin chào tất cả mọi người, tôi rất vui được có mặt tại Seville. Trước đây tôi từng có thời gian sống ở miền Nam Tây Ban Nha, tại Córdoba, và dạy tiếng Anh cho trẻ em Tây Ban Nha, nhưng chuyện đó đã rất lâu rồi. Bây giờ tôi thích nói bằng tiếng Anh hơn. Tiếp theo, chúng tôi muốn giới thiệu chiến dịch Every Little Heart Matters, một sáng kiến do Chủ tịch ISWOP Reem Abu Rakhtun, hiện đang ngồi ở hàng ghế phía trước, khởi xướng. Đây là sáng kiến mà ISWOP hướng tới nhằm cải thiện tỷ lệ sàng lọc, phát hiện và kết cục cho trẻ sơ sinh trên toàn thế giới. Reem đã xây dựng một chương trình rất tuyệt vời. Với nhiều tài liệu hiện có sẵn trên bàn của các bạn, những người tham dự trực tuyến cũng có thể truy cập các tài liệu này. Thật sự rất vui khi được cùng Fatima xây dựng khóa học này. Chúng tôi đã mất nhiều tuần, nhiều tháng để chuẩn bị. Phía sau toàn bộ công việc đó là ISWOP và đội ngũ công nghệ thông tin, những người đã đi từ rất xa đến để cùng tổ chức hội nghị này. Mục tiêu của hội nghị là tạo ra sự tương tác thực sự giữa chúng tôi, Fatima và tất cả các bạn, với hỗ trợ tiếng Tây Ban Nha và phiên dịch đồng thời. Hy vọng chúng ta sẽ có 2 ngày thật thú vị. Chúng tôi rất mong các bạn tham gia tích cực và đặt tất cả những câu hỏi mà các bạn thấy hữu ích cho công việc thực hành hàng ngày. Trong khán phòng có người mới bắt đầu, người ở trình độ trung cấp và cả những người đã rất chuyên sâu. Chúng tôi sẽ cố gắng hết sức để đáp ứng mối quan tâm và câu hỏi của tất cả mọi người. Đối với những người đang theo dõi trực tuyến, xin lưu ý rằng vẫn có thể tham gia hội nghị và việc đăng ký sẽ tiếp tục mở trong 2 tháng sau sự kiện. Số người đăng ký rất lớn. Đây có lẽ là một trong những hội nghị được yêu thích nhất mỗi khi chúng tôi tổ chức, theo chu kỳ 2 năm một lần, và hiện số đăng ký đang tiến gần 700 người. Tại chỗ có khoảng 120 đến 130 người, phần lớn những người còn lại tham dự trực tuyến. Tôi rất vui vì tất cả các bạn đã có mặt, dù trực tiếp hay từ xa. Sau hội nghị sẽ có phiếu đánh giá và bảng câu hỏi. Xin vui lòng hoàn thành trước khi nhận chứng nhận tham dự. Và bây giờ, rất nhanh thôi, chúng tôi xin giới thiệu đội ngũ giảng viên tuyệt vời sẽ dẫn dắt khóa học này. Simon, đồng chủ tọa của tôi, là thành viên ban điều hành ISWOP, bác sĩ tư vấn và chuyên gia siêu âm tại khoa chu sinh của Mercy Hospital for Women ở Melbourne. Anh cũng là giám đốc y khoa của Monash Ultrasound for Women tại Australia. Bản thân tôi cũng là thành viên ban điều hành ISWOP, hiện làm việc tại BC Neto ở Barcelona và là giáo sư của Đại học Barcelona. Reem là giáo sư và giám đốc dịch vụ siêu âm thuộc đơn vị y học bà mẹ thai nhi, khoa sản phụ khoa, Đại học Florida. Trong ISWOP, Reem hiện là chủ tịch và cũng là người dẫn dắt sáng kiến Every Little Heart Matters.
initiative of Every Little Heart Matters. Bác sĩ Azumendi là trưởng đơn vị siêu âm và y học bào thai tại Centro Gutenberg ở Malaga, đồng thời là một trong những người tiên phong đưa siêu âm 3D trước sinh vào Tây Ban Nha từ cuối thập niên 1990. Giáo sư Julen Cavanho là bác sĩ tim mạch nhi chuyên về chẩn đoán hình ảnh và quản lý bất thường tim thai. Bà làm việc tại London, tại Royal Brompton và sưu tầm George S., đồng thời là giáo sư của sưu tầm George S. University of London. Rabbi Chaoui, người sẽ tham gia sau, làm việc tại Trung tâm Chẩn đoán trước sinh và di truyền người ở Berlin. Ông đã là thành viên ISUOC nhiều năm, từng là thành viên ban điều hành, chủ tịch Ủy ban Giáo dục và nhận giải thưởng Stuart Campbell về giáo dục. Cuối cùng là giáo sư Alberto Galindo từ Madrid, giáo sư sản phụ khoa tại khoa Y, Đại học Complutense Madrid, đồng thời là trưởng khoa sản phụ khoa tại Bệnh viện Đại học 12 Ge Octub ở Madrid. Như vậy, chúng ta có một đội ngũ giảng viên rất mạnh và được chuẩn bị kỹ lưỡng để dẫn dắt khóa học. Tôi nghĩ bây giờ chúng ta có thể bắt đầu. Tuyệt vời, cảm ơn Fatima rất nhiều. Chúng ta sẽ bắt đầu ngay với bài trình bày đầu tiên của phiên này.